rừng lá xanh xanh cây phố đường đi thành phố sau lưng ôm mong ước gì. Tôi là người đi chinh chiến dài lâu nên mong ước đầu tôi nghe đã chìm sâu. JBL RM210 loa karaoke Active tích hợp Amply 300W và công nghệ Bluetooth mới nhất. JBL là thương hiệu hàng đầu thế giới ở cả lĩnh vực âm thanh dân dụng và Pro Audio. RM210 hiện là mẫu loa karaoke mới nhất của hãng, lần đầu tiên được tích hợp Amply bên trong cùng với công nghệ Bluetooth True Wireless. Đây cũng chính là đôi loa được dự đoán sẽ tạo nên một xu hướng giải trí karaoke hoàn toàn mới, hát tại gia nhưng vẫn đảm bảo hiệu suất và chất lượng chuyên nghiệp. Thiết kế tinh tế chuẩn karaoke chuyên nghiệp. JBL RM210 sở hữu thùng loa gỗ MDF bền chắc, kết hợp kỹ thuật chống rung cộng hưởng theo tiêu chuẩn Audiophile. Lưới thép bên ngoài được sơn mờ gia công tỉ mỉ, với điểm nhấn là những đường cắt vát được đánh bóng tinh xảo. Ở vị trí trung tâm của mặt loa là logo JBL quen thuộc. Logo này được đúc và khắc từ chi tiết nhôm dày. JBL RM210 có trọng lượng 13kg với thể tích thùng nhỏ gọn, cho phép bố trí ở những phòng nghe có không gian hạn chế. Hệ thống driver của JBL RM210 trang bị hai tweeter 3-inch có khả năng chịu tải cao nhờ cấu trúc vòi còi đặc biệt. Dải trầm của loa sở hữu woofer đường kính 10-inch dùng 500 Farid. Đây là woofer nổi tiếng của hãng cho tiếng bass có nhiễu thấp, chắc khỏe và sâu trầm đặc trưng của JBL. Công nghệ Active không cần Amply rời. Dù vẫn có ngoại hình quen thuộc như một đôi loa karaoke truyền thống, nhưng RM210 lại được tích hợp sẵn Amply bên trong với công suất lên đến 300W. Đặc biệt, Amply công suất này do chính JBL phát triển để có thể đáp ứng hiệu suất và cả độ hòa hợp tối ưu với toàn bộ các driver. Đây là một lợi thế rất lớn so với những bộ dàn dùng loa và Amply rời. Trang bị kết nối Bluetooth True Wireless. JBL RM210 sở hữu cổng kết nối input chuẩn 3 lần cao cấp của thương hiệu Nordic, cho phép nhận tín hiệu trực tiếp từ Preamply Karaoke Processor và vang số. Ngoài công nghệ Active, điểm độc đáo của JBL RM210 chính là việc hỗ trợ kết nối không dây qua giao thức Bluetooth True Wireless mới nhất, giúp tạo ra một hệ thống âm thanh hai kênh stereo hoàn chỉnh. Công nghệ Bluetooth này còn tương thích chuẩn mã hóa AptX, giúp nhận tín hiệu âm thanh chất lượng cao ngang với định dạng CD từ điện thoại, máy tính bảng. Với một đôi loa JBL RM210, bạn chỉ việc trang bị thêm vang số JBL KX180 có thiết kế cực kỳ nhỏ gọn và bộ mic không dây cùng thương hiệu là đã có thể tạo thành một hệ thống karaoke hoàn chỉnh với chất lượng ngang với phòng nghe hát chuyên nghiệp. Tùy vào nhu cầu, bạn có thể sử dụng nguồn phát từ điện thoại, máy tính hoặc trang bị thêm các đầu phát karaoke khác. Có thể nói JBL RM210 với thiết kế Active cùng với việc hỗ trợ công nghệ Bluetooth True Wireless đã thiết lập nên một xu hướng giải trí karaoke tất cả trong một, gọn nhẹ nhưng vẫn đảm bảo hiệu quả âm thanh chuyên nghiệp. Trọn bộ combo karaoke thế hệ mới JBL RM210, karaoke hay hơn, đơn giản hơn, ưu đãi cho khách đặt sớm, tặng ngay bộ micro không dây JBL Wireless. Rừng lá xanh xanh cây phố đường đi thành phố sau lưng ôm mong ước gì. Tôi là người đi chinh chiến dài lâu nên mong ước đầu tôi nghe đã chìm sâu.
nhà. Giữa rừng già vang tiếng hát thật cao, nhưng giữa rừng già tôi có thấy gì đâu. Sao không hát cho người giết giặc trên cầu, khi bùn lầy còn pha sẵn ao xanh, trong khói súng xây thành mắt cuồng thâm mất ngủ. Tàn đêm khói lửa giờ chỉ còn hai tiếng bên anh. Sao không hát cho những người còn mãi mê, lá rừng che kín đường về phồn hoa. Không hát cho bà mẹ từng đêm nhớ con xa, hãy hát cho những người vừa nằm xuống chiều qua. Rừng lá xanh xanh lối mòn chảy quanh, đời lính quen yêu gian khổ buôn hành. Nghe từ ngày thơ tiếng súng triền miên, đánh giặc lâu bền cho non nước bình yên. Lời hát xin gây rung động thật sâu, đừng hát như chim trên vùng lá sầu. Xin thật lòng trong câu hát đầu nôi, như lính giữa rừng yêu lá thấp mà mấy thu thanh cô nàng vừa ca, trọn kiếp yêu anh linh cô xa nhà. Giữa rừng già vang tiếng hát thật cao, nhưng giữa rừng già tôi có thấy gì đâu. Sao không hát cho người giết giặc trên cầu, khi bùn lầy còn pha sẵn ao sâu. Trong khói súng xây thành mắt cuồng thâm mất ngủ. Tàn đêm khói lửa giờ chỉ còn hai tiếng bên anh. Sao không hát cho những người còn mãi mê, lá rừng che kín về phồn hoa. Không hát cho những bà mẹ từng đêm nhớ con xa, hãy hát cho những người vừa nằm xuống chiều qua. Rừng lá xanh xanh lối mòn chảy quanh, đời lính quen yêu gian khổ buồn. Tiếng súng triền miên, đánh giặc lâu bền cho non nước bình yên. Lời hát xin gây rung động thật sâu, đừng hát như chim trên vùng lá sầu. Xin thật lòng qua câu hát đầu lính giữa rừng yêu lá thấp mà thôi. Xin thật lòng qua câu hát đầu môi, như lính giữa rừng yêu lá thấp mà thôi.